Chào anh em thợ máy nhé. Đây là con Sius mà trong clip ngắn tôi giới thiệu với anh em và các bạn rồi. Đó là con xe này đổ lên vào số là không cần ga cũng tự chạy luôn các bạn nhé. Và đi như thế này rất nguy hiểm và không đi được. Mời các bạn chú ý theo dõi, tôi sẽ tháo chiếc xe này ra xem bị làm sao và cách xử lý như thế nào các bạn nhé. Thì đây tôi sẽ tháo chiếc xe này ra xem nó bị như thế nào và cách xử lý các bạn nhé. Chúng tôi đã kiểm tra rất kỹ rồi. Nó bị cái trường hợp mà các bạn đè nổ lên vào số chưa cần ga là xe tự tự nó bốc lên, tự nó thốc lên, tự nó chạy đi như thế này rất nguy hiểm các bạn nhé. Tôi sẽ tháo ra, tôi hướng dẫn cho các bạn xử lý một cách nhanh gọn nhất. Tháo như này các bạn nhớ là các bạn phải xả nhớt ra nhé, xả nhớt ra. Ôi rồi, quay gần đây các bạn nhìn cái chiếc xe này, cái chiếc xe này thì đây, ui rồi như này thì cái cặn dầu cặn nhớt nó bám này, này nó là nguyên nhân sinh ra tắc bơm dầu bơm nhớt các bạn nhé. Và cái chỗ này là các bạn phải rửa thật sạch. Đây, trông ghê nhá. Cái xe này là quá là lười thay dầu nhớt các bạn nhé. Đấy, nhìn này, ở đây nữa, đây các bạn quay gần đây, các bạn nhìn đây nhé, các bạn nhìn này. Nhìn đây. Keo cạn thôi. Bây giờ tôi sẽ tiếp tục tháo cái phần côn này ra và các bạn chú ý theo dõi tiếp. Tiếp theo tôi sẽ tháo phần côn con này ra các bạn nha. Ở trong kênh tôi đã có clip hướng dẫn cho các bạn tháo lắp cái bộ côn của dòng Yamaha này rồi các bạn nhé. Bạn nào mà chưa xem thì mời các bạn đăng ký kênh để vào các bạn xem video đó. Còn hôm nay tôi không chia sẻ cách lắp côn nữa. Hôm nay tôi chỉ hướng dẫn cho các bạn xử lý lý do tại sao mà nổ lên vào số rồi tự nó chạy nha các bạn nhé. Để tháo được ra thì ở đây nó có một con ốc và có một cái phanh hãm đây các bạn nhé. Các bạn chú ý ở cái con ốc hãm cái chỗ côn sau này nhé, nó có một cái lông đen nào và có cái hãm, các bạn đóng vào, các bạn đóng hãm ra, sau đó các bạn mới bắn ốc này ra các bạn nhé. Đây, có đen đây. Đây các bạn, đây là cái lông đen, nó có cái hãm đây nhé. Khi mà các bạn bắn ốc ra, các bạn phải đóng cái hãm này nó thẳng ra thì các bạn mới tháo được. Đây là phần côn. Sau đó cái sau lát nữa thì chúng tôi lắp ráp vào, chúng tôi sẽ tẩy rửa sau. Còn bây giờ hướng dẫn các bạn xử lý cái bệnh của chiếc xe này trước các bạn nhé. Cái này không sao để nguyên anh em nhé. Sau chúng ta rửa gáy sau. Tiếp sau là chúng ta bắn cái côn trước ra. Đây là cái này đây bạn nhé. Đây là cái tiếp theo các bạn phải để ý chỗ này này, rất quan trọng các bạn nha. Đây là cái chuông mà các bạn nhìn này, cái chuông này là phải đi làm lại rồi các bạn nhé. Đây, chuông nó có gân này. Nhìn rõ đây các bạn nhé, cái chuông nó có gân này. Đấy, cái gân này là phải đi làm lại các bạn nhé. Đầu tiên là cái này,
Tiếp theo đến phần văng này các bạn nhé. Đây, quay gần gần này một tí. Cái này có 3 lò xo đứt hết rồi. Đây nha, các bạn để ý này. Đây là cái cốt trong. Cái cốt này là, để tôi kiểm tra, cốt này nó có cốt 3 bi, nó chống cốt 3 bi, nó chống vả côn nha các bạn nhé. Và có một cái lò xo rất là bé, đây các bạn nhìn này, không được để mất mấy thứ này. Và đây các bạn nhìn này, cái lý do cái xe này nổ lên không cần vào số cũng chạy là đây, là nó có 3 côn văng. Đây là 3 côn văng các bạn nhé, 1 2 3, thì có 2 cái lò xo côn văng bị đứt rồi. Đấy, đứt luôn cả 3 các bạn nhé. Thấy chưa, đây đứt luôn cả 3 này. Bị hỏng như này, bị hỏng rất nặng nha các bạn nhé. Bây giờ các bạn phải đi thay 1 2 3 văng này và thay 3 lò xo này mới. Mà bạn nào có điều kiện thay cả cái cục này mới càng tốt. Đây nữa, bạn nào có điều kiện thay cả cục, cả hai cái miếng này mới càng tốt các bạn nhé. Còn không thì các bạn chỉ cần đi xử lý là được. Đó là các bạn tiện lại cái chuông này, rồi sau đó các bạn thay 3 cái văng này mới và thay 3 lò xo này mới, rồi các bạn doa lại là ok, là vẫn chạy được nhé. Còn ngon hay không thì tôi không dám bảo hành cho các bạn, bởi vì là nó bị đứt như thế này, cái độ văng rất lớn, là nó sẽ có sự méo và sự cong vênh ở những cái bát cái chuông này. Nó đẹp nhất là thay, nhưng mà theo nhu cầu của khách thì yêu cầu xe này làm lại, tôi sẽ làm lại cho các bạn nhé. Sau khi mà chờ cái thời gian xử lý, chúng tôi sẽ ngắt bớt video đi để cho video đỡ dài các bạn nhé. Sau khi xử lý xong chúng tôi sẽ lại quay tiếp. Sau khi chúng tôi đã đi xử lý xong 3 cái văng côn này, đây các bạn chú ý này, đây chúng tôi thay 3 lò xo mới nhé. Một cái này, 2 cái này, 3 cái này, 3 cái lò xo mới rồi. Chúng tôi thay 3 cái văng này mới. Côn này tôi làm theo yêu cầu, có nghĩa là người ta bảo là thay, người ta bảo sửa lại chứ không thay, thì tôi cũng sửa lại và tôi cũng không thay. Đây cái chuông tôi tiện mới này bạn nhé, tiện nhẫn bóng mới luôn. Và sau khi đã làm xong như thế này, bây giờ chúng tôi sẽ lắp vào, chúng tôi thử luôn. Khi mà thử ok rồi thì bắt đầu mới bỏ ra vệ sinh sau các bạn nhé. Còn bây giờ chúng tôi thử trước để cho clip nó đỡ dài các bạn nhé. Rồi các bạn chú ý, để chúng tôi bắt đầu lắp vào, chúng tôi thử luôn. Lắp vào thử thì các bạn cũng phải nên là kiểm tra thật kỹ các bạn nhé. Đây là các bạn lắp thử, tôi tắt lắp thử thôi, nhưng mà tôi vẫn phải kiểm tra rất là kỹ, chứ không thể lắp dối được các bạn nhé. Chúng ta cứ lắp đàng hoàng như bình thường. Các bạn chờ một chút, chỉ 1 đến 2 phút nữa là các bạn xem kết quả luôn rồi. Và các bạn chú ý này, khi mà các bạn lắp vào xong rồi thì các bạn xoay cái vang này nhá, nó phải cử động, nó chạy thì cơ, xoay về đằng sau nó chạy đều. Còn đằng trước thì các bạn không cần, đằng trước thì nó vướng hơi rồi, nó sẽ có hơi nó lén đúng không ạ. Khi mà các bạn lắp xong ok hết rồi, các bạn kiểm tra cái này. Đấy, nó phải dao động như này nhé, nó cứng đét là không được. Và thứ hai nữa là cái chuông này nó xoay được các bạn nhé.
Như vậy là tôi vào xong bộ côn này. Và bây giờ cứ thế này tôi lổ lên và tôi vào số để cho các bạn xem là xử lý như thế ok chưa và đúng bệnh chưa các bạn nhé. Đây nha các bạn nhé, nắp xong xuôi ok hết rồi, nắp thử thôi nhé. Bây giờ tôi sẽ lổ máy lên và tôi sẽ kiểm tra xem là khi mà vào số thì nó có tự chạy nữa không các bạn nhé. Vào số các bạn nhé. Đấy, ok luôn rồi các bạn nhé. Bình thường là vào số mà chúng ta để cái bánh im này là không bao giờ giữ được. Đây tôi vẫn giữ máy được. Nào, quay lại tiếp đi. Đây, quay vào đồng hồ này. Đây đang số 1 nha các bạn nhé. Đang số 1 này. Bây giờ tôi đè lỗ lên. Đấy các bạn nhìn nhé. Nó ok rồi thì các bạn vào số thì máy nó sẽ không quay nữa. Còn bây giờ là tôi chưa cho tàu vào, tôi chỉ thử thế này nó quay được các bạn nhé. Đấy các bạn nhé, nó xong vào thử luôn các bạn xem. Nó lại xử lý. Đó là cái bên côn này. Nó bị đứt 3 lò xo ở vang côn và tiện tháo ra thì chúng tôi sẽ làm luôn côn này nha các bạn nhé, làm luôn côn. Sau đó chúng tôi sẽ tháo lá côn này, chúng tôi thay lá côn. Nhưng mà cái vấn đề thay lá nó không liên quan đến video này các bạn nhé. Video này chỉ liên quan đến cái việc là khi mà nổ xe lên vào số là xe tự chạy, bánh không thể hãm được. Vừa rồi chúng tôi đã xử lý cái chiếc xe này cái bệnh tật như vậy, tất cả mọi thứ đã trình bày trong video rồi các bạn nhé. Một lần nữa xin cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi video. Các bạn đừng quên like, chia sẻ kênh để các bạn được nhận được xem video tiếp theo các bạn nhé. Chúng tôi xin tạm dừng video tại đây.